Kiều tử trở gót chướng hoa, mặt trời gác núi chiêng đà thu không. Gương Nga chênh chách dòm sông, vàng reo ngấn nước cây lồng bóng sân. Hải đường là ngọn đông lân, giọt sương reo nặng cành xuân la đà. Một mình lặng ngắm bóng Nga, rộn đường gần với nỗi xa bời bời. Người mà đến thế thì thôi, đời phồn hoa cũng là đời bỏ đi. Người đâu gặp gỡ làm chi, trăm năm biết có duyên gì hay không. Ngột ngang trăm mối bên lòng, nên câu tuyệt diệu ngụ trong tính tình. Chênh chênh bóng nguyệt xế mảnh, tựa ngồi bên chuyện một mình thiêu thiêu. Thoát đầu thấy một tiểu kiều, có chiều phong vận, có chiều thanh tân. Sương in mặt, tuyết pha thân, sen vàng lãng đãng như gần như xa. Rước mừng đón hỏi giỏ la, đảo nguyên lạc lối đâu mà đến đây. Thưa rằng thanh khí xưa nay, mới cùng nhau lúc ban ngày đã quên. Hàn gia ở mé Tây Thiên, dưới dòng nước chảy bên trên có cầu. Mấy lòng hạ cố đến nhau, mấy lời hạ tứ ném châu gieo vàng. Vâng trình hội chủ xem tường, mà sao trong sổ đoạn trường có tên. Âu đành quả kiếp nhân duyên, cũng người một hội một thuyền đâu xa. Này mười bài mới mới ra, câu thần lại mượn bút hoa vẽ vời. Kiểu vâng lĩnh ý đề bài, tay tiên một vẫy đủ mùi khúc ngâm. Xem thơ nức nọm khen thầm, giá đành tú khẩu cẩm tâm khác thường. Ví đem vào tập đoạn trường, thì treo giải nhất chi nhường cho ai. Thềm hoa khách đã trở hài, nàng còn cầm lại một hai tự tình. Gió đầu xịch bức mành mành, tỉnh ra mới biết là mình chiêm bao. Trông theo nào thấy đâu nào, hương thừa dường nãy ra vào. Hương thừa dường hãy ra vào đâu đây. Một mình lưỡng lự canh chầy, đường xa nghĩ nỗi sau này mà kinh. Hoa trôi bèo giạt đã đành, biết duyên mình, biết phận mình thế thôi. Nỗi riêng lớp lớp sóng rồi, nghĩ đòi cơn lại sụt sùi đòi cơn. Giọng kiều rền rĩ trướng loan, nhà huyên chợt tỉnh hỏi cơn cớ gì. Cớ sao trằn trọc canh khuya, màu hoa lê hãy rầm rề giọt mưa. Thưa rằng chút phận ngây thơ, dưỡng sinh đôi nợ tóc tơ chưa đền. Buổi ngày chơi mả đạm tiên, nhấp đi thoát thấy ứng liền chiêm bao. Đoạn trường là số thế nào, bài ra thế ấy vịnh vào thế kia. Cứ trong mộng triệu mà suy, thân con thôi có ra gì mai sau. Dạy rằng mộng ảo cứ đâu, bỗng không muôn não chút sầu nghĩ nao. Vâng lời khuyên giải thấp cao, chưa xong điều nghĩ đã rào mạch tương. Ngoại xong thỏ thẻ oanh vàng, nách tường bông liễu bay sang láng giềng. Hiên tả bóng gác nghiêng nghiêng, nỗi riêng riêng chạch tách riêng một mình.